Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 143, ngay khi Vương Lâm vơ vét xong toàn bộ thăng tiên quả, hắn lập tức lên đường đi tới chỗ Vọng Nguyệt để rút xương của nó. Không lâu sau, màn sương mù dày đặc đặc hữu của Vân Hà Tinh đã hiện ra trước mắt Vương Lâm, trông còn có phần dày đặc hơn năm xưa. Khi khoảng cách tới chỗ Vọng Nguyệt càng gần, một cảm giác nguy cơ mãnh liệt bất ngờ dội lên trong lòng Vương Lâm. Lôi thú nhanh nhạy phát hiện sớm hơn, lập tức bẻ lái lao chéo người né tránh. Ngay tức khắc, một chiếc xúc tu dài mảnh phóng ra như một đạo tàn ảnh, suýt chút nữa đã trúng người Vương Lâm. Dù hụt mất mục tiêu, chiếc xúc tu quấn chặt lấy Thất Tinh kiếm trận của Vương Lâm, khiến hắn mất liên lạc với Thất Tinh kiếm trận. Vương Lâm lập tức nhận ra đó là công kích của Vọng Nguyệt. Đến đây, hắn liền điều khiển lôi thú đi về hướng khác. Đi lại chỗ khi xưa, hắn thấy một đám xúc tu màu đỏ sậm dài nghìn trượng đang chậm rãi lay động khắp mặt đất. Đến đây, Vương Lâm quyết định sẽ hành động. Để Vọng Nguyệt hấp thụ thăng tiên quả nhằm gây tê, Vương Lâm bắt buộc phải tác động vào gốc xúc tu. Hắn vỗ túi trữ vật phóng ra một lượng lớn thăng tiên quả rậm rạp xung quanh, rồi bấm quyết quát khẽ, luyện. Số quả lập tức vỡ vụn, hóa thành chất lỏng màu đỏ đặc dính rồi thành một dòng nước như một cột lốc xoáy khuếch tán ra phạm vi trăm trượng phía dưới. Ngay lập tức, khi các xúc tu kia hấp thụ tinh hoa của thăng tiên quả, mấy chục cái xúc tu của Vọng Nguyệt bắt đầu có cảm giác say say. Đến đây, Vương Lâm mới thật cẩn thận hạ mình xuống đất, xuyên qua đám xúc tu đang tạm thời bị tê liệt mà bay đi. Giữa lúc Vương Lâm đang hành sự cẩn trọng, con lôi thú trên không trung lộ vẻ phiền lòng và kinh thường. Nó bất ngờ bước tới, bùng phát lôi quang ngoài thân kịch liệt, rồi như sấm sét nện thẳng xuống mặt đất, tạo ra tiếng nổ ầm ầm chấn động toàn bộ Vân Hà Tinh. Vương Lâm mạnh mẽ xoay người, tức giận quát lớn, nghiệt xúc, mau trở lại. Tiếng lôi điện nổ lập tức kích động Vọng Nguyệt, sinh vật vốn cực kỳ mẫn cảm với âm thanh ở trạng thái thứ 3. Mặt đất run rẩy dữ dội, tất cả xúc tu như sống dậy, kéo dài vô hạn và mang theo tiếng giết kinh người lao thẳng về phía lôi thú. Ban đầu lôi thú còn hung hăng khuếch tán điện quang đánh trả, nhưng ngay sau đó, nó sợ hãi khi thấy các xúc tu đã bao vây lấy mình. Mặc cho lôi thú điên cuồng giãy giụa, các xúc tu cứ thế bắt đầu quấn lấy nó. Thế thế, Vương Lâm truyền âm quát, đừng giống lên nữa. Lúc này, chấn động kịch liệt ngoài hành tinh đã chuyển vào tận một hang động rộng rãi sâu bên trong Vân Hà Tinh. Tại đây, Tham Lang giật mình tỉnh lại, dù đang bị một cái xúc tu lớn quấn lấy và hấp thu, hắn vẫn phát hiện động tĩnh bên ngoài. Cùng lúc đó, Vương Lâm vung tay làm vỡ vụn lượng thăng tiên quả vừa lấy ra, tạo thành dòng nước, dùng cách trực tiếp trước dây xúc tu của Vọng Nguyệt. Khi những xúc tu bị thăng tiên quả làm dịu, lôi thú lập tức thu nhỏ kích thước cơ thể, ngoan ngoãn trở lại xạ thần xa của Vương Lâm. Chỉ còn lại một mình, Vương Lâm tiếp tục hành động. Sau vài ngày ròng rã đánh thuốc mê, hắn đã gắn được lạc ấn trên 7-8 phần trên người Vọng Nguyệt. Chỉ cần tâm niệm hắn khẽ động, các lạc ấn này sẽ đồng loạt nổ tung, khiến Vọng Nguyệt tê liệt toàn diện. Đến đây, ánh mắt chợt lóe, Vương Lâm thu mình độ thổ đi sâu vào lòng đất tiến về phía phần xương cốt lõi của Vọng Nguyệt. Vừa tới đây, Vương Lâm nhận ra ở đây đã có người nào đó tiến vào trong thân thể Vọng Nguyệt trước cả mình. Tiếp tục lặn xuống sâu hơn, Vương Lâm rốt cuộc đã tiếp cận được dãy kim viêm quáng mạch, lấp lánh ánh viêm, đó chính là xương sống của Vọng Nguyệt. Tuy nhiên, nghĩ đến có kẻ đến đây trước mình, Vương Lâm quyết định chưa hấp thu kim viêm vội, hắn cẩn thận tiến về phía trước để tìm hiểu. Không lâu sau, trước mặt hắn xuất hiện một cái khe lớn, ngay lập tức Vương Lâm tiến sâu vào bên trong dò xét. Thế nhưng, mới lướt đi được vài bước, bước chân hắn lại khựng lại, hắn nhận ra món thần thông cắm sâu vào xương Vọng Nguyệt, nó là của Tham Lang. Đến đây, Vương Lâm cũng gác lại ý định rút xương Vọng Nguyệt, bây giờ hắn sẽ lấy viên đá găm trong xương Vọng Nguyệt ra trước. Rất nhanh kết ấn, Vương Lâm liền đánh ra vài đạo phong ấn vào viên đá. Tiếp theo, cầm khối sơn thạch vừa đào được kéo mạnh ra, Vương Lâm lập tức nhận ra nguy hiểm, một tiếng giống dầu dĩ, dữ dội lập tức nổ vang ở phía sau. Không chậm trễ, Vương Lâm dùng định thân thuật tản ra, làm chậm nhịp kẻ thù, sau đó mới bay ra với tốc độ xé gió bỏ chạy. Vừa chạy, thân thức của hắn lướt qua phía sau và bất ngờ nhận ra, kẻ vừa đánh lên hắn là một con Vọng Nguyệt con. Đến đây, Vương Lâm cũng liền bỏ chạy thật nhanh, đến khi cắt đuôi được con nhỏ kia, hắn tiếp tục lục soát khắp cơ thể Vọng Nguyệt để tìm Tham Lang. Khi lại gần cơ quan bài tiết của Vọng Nguyệt, Vương Lâm liền dùng thần thức dò xét, bất ngờ từ bên trong, thanh âm Tham Lang vọng ra nói: "Có đạo hữu ở bên ngoài phải không? Cứu ta, ta có rất nhiều pháp bảo, nếu cứu ta, những pháp bảo này đều tặng cho ngươi." Thanh âm vừa dứt, Vương Lâm liền nhận ra hắn chính là Tham Lang. Tuy nhiên, nghe xong những lời van nài, Vương Lâm không hề đáp lại một lời mà dứt khoát xoay người rời đi. Đến khi tới chỗ an toàn, hắn liền điều khiển tiên vệ khôi lỗi hộ pháp cho mình, đồng thời ánh mắt cũng nhìn về phía trước lẩm bẩm: lấy xương Vọng Nguyệt, trong tất cả những chuyện nguy hiểm ta trải qua trong đời, việc này chính là việc nằm trong 3 lần nguy hiểm nhất. Nói rồi hắn kết ấn, xúc tu khắp Vân Hà Tinh lập tức được kích nổ toàn diện. Nhất thời, các xúc tu đồng loạt run lên, toàn bộ lượng chất lỏng thăng tiên quả tích tụ bấy lâu như lũ cuốn tràn ra thành biển rộng, trùm lấy xương Vọng Nguyệt. Tiếp theo, Vương Lâm không chút do dự, ấn thẳng vào hai đầu khúc xương gãy trước mặt, lập tức nối liền hệ thống kinh mạch của bản thân với nó. Sau đó, thanh âm vang lên quát: "Đạo hóa Hoàng Tuyền đệ tam thức, Hoàng Tuyền lực, rút cốt." Thanh âm vừa dứt, hai con rồng đã liền lao về xương cốt Vọng Nguyệt với tốc độ kinh hoàng như dao bầu róc thịt. Cũng vì vậy, cả hành tinh Vân Hà Tinh rung chuyển ầm ầm dữ dội.
sâu trong lòng đất, một tiếng giống nghẹn của Vọng Nguyệt bắt đầu chậm rãi vang lên, truyền đi rất xa vào tận không trung hư vô. Tuy nhiên, cũng vì Vương Lâm thi triển, khúc xương Vọng Nguyệt rất nhanh đã có dấu hiệu lung lay khỏi cơ thể. Nơi Vương Lâm đang đứng rung chuyển dữ dội, thế nhưng mặc kệ, Vương Lâm vẫn mạnh mẽ tách rời 2 đoạn xương sống của Vọng Nguyệt ra khỏi cơ thể nó. Đến đây, Vọng Nguyệt dù bị đánh bả cũng phải dần dần thức tỉnh. Đến đây, Vương Lâm lao tới gần khúc xương, mặt nổi đầy gân xanh, gầm lên một tiếng quát, "Lên!" Dứt lời, tiên lực vận chuyển cuồn cuộn, Vương Lâm kéo mạnh một cái, đồng thời hét lớn, "Lên cho ta!" Dứt lời, hắn lại quát khẽ một tiếng, dồn lực kéo mạnh thêm một lần nữa. Trong tiếng nổ ầm ầm của đại địa, tiếng rít gào thống khổ của Vọng Nguyệt lại vang lên. Đồng thời, khúc xương kia cũng dần nhô ra ngoài càng lúc càng nhiều. Đến đây, Vương Lâm hưng phấn, càng kéo càng mạnh hơn. Cuối cùng, hắn cũng thành công, thân hình lập tức bỏ chạy. Cùng lúc đó, Vương Lâm cũng điều khiển tiên vệ khôi lỗi lao tới lôi đoạn xương sống còn lại ra khỏi cơ thể Vọng Nguyệt. Tức thì, lòng đất nổ vang liên tiếp như hàng vạn tiếng sấm sét đập liên hồi. Đến khi thành công, tiên vệ liếm vác lấy khúc xương khổng lồ chạy theo sát phía sau Vương Lâm, điên cuồng phóng thẳng lên mặt đất với tốc độ cực hạn. Cùng lúc đó, Vọng Nguyệt do đau đớn, nó lập tức trở về loại hình thái thứ 3, tiếng thét như một vụ nổ ầm ầm cũng liền vang lên. Còn Vương Lâm, tiếng nổ lớn khiến đầu óc hắn choáng váng, nguyên thần đau nhức. Rất may, cuối cùng hắn đã lấy được đoạn xương kia, tuy nhiên nó quá to, hắn cũng không thể cắt đi mà phải cùng tiên vệ vác thẳng lên không trung bỏ chạy. Tuy nhiên, Vọng Nguyệt đã thức tỉnh, các xúc tu liên tục phóng về phía hắn. Thế vậy, Vương Lâm lập tức lấy cấm phiên ra, theo bàn tay Vương Lâm bấm quyết, nó lập tức tự hủy toàn diện ầm ầm của anh kích vào xúc tu. Vương Lâm tận dụng lúc các xúc tu chậm lại, hắn kéo mạnh thanh xương sống bay thẳng về phía tầng sương mù dày đặc trên không. Đúng lúc này, chấn động của đại địa đạt tới đỉnh điểm, tiếng giống một lần nữa phát ra. Tiếng gầm làm tiên lực của Vương Lâm tán loạn, hắn ôm đầu đau đớn. Lát sau tỉnh táo lại, Vương Lâm cắn chặt răng lao đi. Sau khi cảm ứng được kiếm trận vừa mất liên lạc, Vương Lâm liền quát, "Kiếm trận, trở về!" Để ngăn cản xúc tu Vọng Nguyệt, Vương Lâm không chút do dự mà quát lớn, "Tử Thử Kiếm, bạo! Hợi Trư, Vị Dương, Thân Hầu, Sửu Ngưu, Dần Hổ, Mão Thỏ, tất cả bạo!" Dứt lời, một chuỗi tiếng nổ mãnh liệt liên tục vang vọng, tàn phá bừa bãi bên trong cơ thể Vọng Nguyệt. Trước thời cơ, Vương Lâm và tiên vệ nhanh chóng vác xương sống phóng thẳng ra bầu trời bên ngoài. Đúng lúc Vương Lâm tăng tốc, thanh âm của cổ thần lại bất ngờ vang lên. Vương Lâm nghe thấy thanh âm đó chỉ cảm thấy da đầu tê dại. Hắn biết đây chính là kỹ thuật mà chỉ bát tinh cổ thần mới có thể thi triển. Trong tình thế ngàn cân treo sợi tóc, Vương Lâm xoay người rồi giống lên một tiếng cổ thần. Nó được thừa kế từ ký ức của Đồ Ti. Nghe thấy thanh âm đồng loại, cái khe nứt khổng lồ của Vọng Nguyệt lập tức khựng lại, những vết nứt lớn ngậm miệng lại. Đến đây, Vương Lâm không bỏ lỡ một giây nào, lập tức xoay người cùng tiên vệ khôi lỗi điên cuồng chạy trốn ra ngoài tinh không. Đúng lúc đó, nhân cơ hội Vọng Nguyệt nới lỏng, từ bên trong cơ thể Vọng Nguyệt, Tham Lang cũng lập tức phóng ra bên ngoài. Vừa đi hắn vừa chửi, vừa thề độc sau khi rời khỏi đây sẽ không bao giờ đặt nửa bước tới La Thiên Bắc vực nữa. Nhất thời, hắn hưng phấn nói, lão phu Tham Lang cuối cùng cũng thoát khốn rồi. Thế nhưng ngay sau đó, tiếng nói của cổ thần lại đột ngột vang vọng, khiến toàn thân Vương Lâm trở nên lạnh lẽo. Đối mặt với nguy cơ sinh tử cận kề, hắn bất chấp tất cả, lệnh cho con rối tiên vệ quăng nửa đoạn xương xuống dưới nói, trả lại ngươi một nửa. Xong xuôi, mắt Vương Lâm lóe lên hàn quang, hắn thúc giục tốc độ của tiên vệ triển khai đến cực hạn mà bỏ chạy. Đúng lúc cơn thịnh nộ của Vọng Nguyệt bùng phát, Tham Lang lao ra ngoài để tìm đường sống, nhưng khe đứt đường ra duy nhất kia đã chậm rãi khép lại. Thấy thế, Tham Lang giống lên thê thảm nói, "Không." Còn Vương Lâm, hắn vác xương cốt phóng ra ngoài tinh không, lập tức vỗ túi trữ vật phóng tinh la bàn rồi nhảy lên chuồn đi. Thế nhưng, Vọng Nguyệt cũng ngay lập tức nhìn theo hắn và bắt đầu công kích. Nhất thời, nó biến ảo ra một hư ảnh khổng lồ đưa ngón tay đánh về phía trước. Cảm giác nguy hiểm, Vương Lâm liền khựng lại. Cũng vì thế, Tham Lang đã nhìn thấy hắn. Vừa đuổi theo, Tham Lang vừa quát, "Vương Lâm, đừng chạy." Đáng tiếc, vừa muốn lao đi, hắn ta đã bị Vương Lâm dùng định thân thuật đóng băng. Bởi vậy, hắn cũng sắp bị Vọng Nguyệt thi triển hư ảnh một chỉ của cổ thần khổng lồ đánh trúng. Bây giờ hắn chỉ có thể gầm lên quát, "Vương Lâm, tất cả đều do ngươi. Lão phu cho dù hy sinh tuổi thọ cũng phải chạy ra khỏi chỗ này." Dứt lời, chiếc cự đỉnh hấp thụ thọ nguyên của Tham Lang lập tức phóng to ra một cách điên cuồng, tỏa ra luồng khí thương tang vô tận để chống đỡ. Đồng thời, bức tranh sơn hà đồ khổng lồ cũng được hắn tung ra. Đáng tiếc, Phượng Nguyệt chỉ dùng một ký hiệu ngôn ngữ cổ thần, hóa thành một bàn tay khổng lồ lóe lên, đánh thẳng về phía Tham Lang. Trúng một đòn đó, Tham Lang phun ra một ngụm huyết sắc phần lớn, liên tục lùi lại phía sau trong tình trạng trọng thương nghiêm trọng. Bất ngờ, vừa lúc Tham Lang trọng thương, Vương Lâm đã quay lại cướp lấy tấm họa đồ. Đồng thời, khi định thân thuật phóng ra, Tham Lang cũng cứng đơ người. Không chậm trễ, Vương Lâm ôm lấy tấm bình phong sơn hà đồ, ném vào túi trữ vật, rồi nhanh chóng rút lui về phía tiên vệ khôi lỗi. Thấy thế, Tham Lang chỉ có thể hận đến xương tủy quát lớn, "Vương Lâm tiểu tặc, lão phu hôm nay nhất định sẽ khiến ngươi thịt nát xương tan." Dứt lời, lão thi triển thuật pháp tạo ra hư ảnh một người khổng lồ vàng rực trên không trung mạnh mẽ cản lại một đòn của hư ảnh cổ thần của Vọng Nguyệt. Nhất thời, khi hai bên va chạm, nhiệt tiếng ình ình cũng không ngừng bạo phát, toàn bộ hư ảnh màu vàng liền bị phá nát, một chỉ kia tiếp theo hướng về phía trước Lâm.
Thấy vậy, Vương Lâm gầm lên, hắn dùng toàn bộ chút sức lực cuối cùng lao thẳng về phía một chỉ khổng lồ kia nghênh đón. Uỳnh một tiếng, khói bụi tung bay bịt mù, đón nhận một đòn đó Vương Lâm với thân xác đã rạn nước gầm lên quát, sợ muốn phá thế cục thoát thân mà ra, chỉ có một cách. Dứt lời, dùng toàn bộ thân mình, Vương Lâm lao về phía trước mạnh mẽ cùng một chỉ của cổ thần va chạm chính diện. Uỳnh một tiếng, nơi đây bụi bay mịt mù, thân thể của Vương Lâm không thấy đâu nữa. Đến đây thì hết tập 144 tiên nghịch, liệu rằng tập 145 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập mới nhất các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.